Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng đi ăn tối khiến dân mạng nổ tung. Có những buổi tối tưởng chừng như yên bình giữa thành phố rộng lớn, nhưng chỉ cần một khoảnh khắc trùng hợp hoặc không hề trùng hợp cũng có thể khiến cả mạng xã hội bùng nổ như pháo hoa đêm lễ hội. Và tối hôm ấy, khi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận xuất hiện cùng nhau bên ngoài một nhà hàng ấm cúng ở trung tâm Bắc Kinh, cả giới giải trí như vừa bị thổi bùng ngọn lửa đang âm ỉ từ lâu. Trong suốt thời gian hợp tác trong bộ phim trước, chemistry của Hứa Khải Đàm Tùng Vận đã khiến người xem nghi ngờ rằng giữa họ có một thứ cảm xúc nào đó vượt quá khuôn khổ diễn xuất, những ánh mắt vô tình kéo dài, những nụ cười khi người kia không nhìn thấy, hay đôi khi là cách họ tránh né nhau một cách đáng ngờ. Tất cả những điều ấy vốn đã làm khán giả đặt một dấu hỏi lớn, nhưng cả hai đều giỏi giữ khoảng cách, giỏi tạo cảm giác chỉ là đồng nghiệp. Những lần xuất hiện chung đều có ekip theo sát, những lời nói đều đo từng ly một. Không ai bắt được bất cứ khoảnh khắc riêng tư nào, bởi vậy, tối hôm ấy cái tối khiến dân mạng nổ tung đến như một đòn bất ngờ không ai kịp chờ tay. Khoảng 8 giờ tối, một blogger tình cờ đăng một bức ảnh chụp vội bằng điện thoại, hình bóng hai người bước vào một nhà hàng nhỏ, ánh đèn vàng hắt xuống khiến mọi thứ trông mơ hồ nhưng đủ để nhìn ra, đó là hai khuôn mặt vô cùng quen, hình như là Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, chỉ bấy nhiêu thôi, không có chú thích khẳng định, không có hình ảnh rõ nét, không có bằng chứng nào khác, nhưng mạng xã hội chỉ cần một tia lửa nhỏ để lập tức bùng cháy thành một biển lửa. Các diễn đàn bắt đầu chia sẻ chóng mặt là họ thật kia, tại sao lại đi ăn tối cùng nhau, tình cờ, hẹn hò, hay đang bàn dự án mới, tôi chết rồi, tim tôi không chịu nổi, thậm chí có fan vừa nhìn thấy lập tức bật khóc vì quá vui. Có người lại lo lắng, đừng nói là xịt căng đan nhé, nhưng phần lớn thì chỉ có một cảm giác, phấn khích đến phát cuồng. Và mọi chuyện chỉ mới bắt đầu, theo lời chủ quán một người vốn chẳng hề biết rằng tối hôm đó sẽ làm thay đổi cả cục diện tin tức giải trí. Hứa Khải đến trước, ngồi bàn trong góc khuất, anh đội mũ lưỡi chai, áo khoác đen trông khá đơn giản nhưng vẫn không thể che đi dáng vẻ thẳng tắp và khí chất quen thuộc. Khoảng 10 phút sau, Đàm Tùng Vận xuất hiện, cô bước vào với dáng vẻ thoải mái, tóc buộc cao, mặc áo len màu kem mềm mại. Khi nhìn thấy anh, cô nở nụ cười, một nụ cười khiến trái tim người nhìn như mềm ra. Chủ quán không nghe được họ nói gì, nhưng có thể thấy rõ, anh đứng dậy kéo ghế cho cô khẽ nói gì đó, anh bật cười nhẹ, ánh mắt họ giao nhau nhiều lần đến mức người ngoài nhìn còn cảm thấy hơi quá mức bình thường. Họ gọi vài món đơn giản, ăn không vội vàng, trò chuyện rất tự nhiên, không có vẻ gì là đang cố che giấu hay giữ khoảng cách, nhưng cũng không có hành động nào quá thân mật để người ngoài khẳng định đang hẹn hò. Chỉ có bầu không khí, một bầu không khí dịu dàng, dễ chịu, khiến người ta muốn tin rằng họ thuộc về nhau. Đúng 22 giờ, một tài khoản khác đăng bức ảnh thứ hai, lần này rõ hơn, chụp từ phía sau, hình Hứa Khải nghiêng người lấy khăn giấy đưa cho Đàm Tùng Vận. Nhìn qua đã thấy cực kỳ tự nhiên và thân thiết, và thế là, trời ơi, họ đang hẹn hò đúng không? Tôi khóc thật sự, cặp đôi tôi ship bao năm cuối cùng cũng có hin lớn như vậy. Tôi gọi đây là mối quan hệ, ăn tối cũng thành tin hot, không phải tình cờ được, nhất định không phải. Trending đứng top 1 chỉ sau 4 phút, mọi diễn đàn, mọi hội nhóm, mọi trang fanpage đều chìm trong hai cái tên Hứa Khải Đàm Tùng Vận, và tất nhiên, các phòng làm việc của hai người im lặng đáng sợ. Khoảng gần 11 giờ, cánh cửa nhà hàng mở ra lần nữa. Lần này, bức ảnh được chụp rõ đến mức không cần zoom vẫn thấy nét mặt họ. Hứa Khải đi trước một nửa bước như muốn che chắn cho cô. Đàm Tùng Vận đi sát bên cạnh, tay giữ nhẹ chiếc khăn quàng cổ. Hai người trông thoải mái, không căng thẳng, không lúng túng. Một khoảnh khắc, dù chỉ một khoảnh khắc, khiến mạng xã hội như nổ tung. Hứa Khải quay lại, đưa tay chỉnh nhẹ góc khăn quàng của cô. Chỉ một động tác nhỏ, nhưng đủ để dân mạng trùm mệnh. Cái này mà bảo là đồng nghiệp thì tôi không tin. Có người yêu rồi, có người yêu thật rồi, tôi không thở được. Hai người này mà không yêu nhau thì vũ trụ này sai rồi. Không ai nghe được họ nói gì, nhưng ánh mắt họ dành cho nhau dịu dàng, thân mật, có chút ấm áp kỳ lạ, quá đẹp để có thể là ngẫu nhiên. Dù không đi chung xe, họ rời đi chỉ cách nhau vài phút. Hứa Khải ở lại phía trước, như đang kiểm tra xem có ai theo dõi. Đàm Tùng Vận đi sau, nhưng rõ ràng là không hề lo sợ hay tránh né. Nếu như không muốn gây chú ý, họ đã không chọn đi cùng một nhà hàng nhỏ như thế. Nếu như không muốn bị nhìn thấy, họ đã hoàn toàn có thể chọn cách khác. Nhưng tối hôm ấy, họ đã xuất hiện cùng nhau, và không vội vàng trốn chạy khi bị bắt gặp. Điều này khiến dân mạng càng thêm chắc chắn, giữa họ có gì đó. Đến khuya, một phóng viên liên lạc với hai bên quản lý. Câu trả lời từ cả hai phòng làm việc đều giống nhau một cách đáng nghi. Đó là một buổi gặp gỡ bạn bè, cảm ơn sự quan tâm của mọi người, không phủ nhận, không khẳng định, không giải thích thêm. Dân mạng lập tức gào thét, đây không phải lời phủ nhận, các người đang che giấu tình yêu phải không? Tôi cảm giác họ đang trong giai đoạn đẹp nhất của tình yêu, hãy công khai đi, chúng tôi ủng hộ hết mình. Và rất nhanh, hashtag thăng Hứa Khải Đàm Tùng Vận đứng top các nền tảng suốt 14 giờ liền. Câu trả lời là, có lẽ là có. Hứa Khải đọc các tin tức trong phòng, anh cười nhẹ, chẳng nói gì, chỉ tựa đầu vào ghế vô cùng thoải mái.
Trợ lý hỏi, anh không lo sao? Nếu sợ thì đã không đi. Còn Đàm Tùng Vận thì nhìn điện thoại, bật cười khi thấy fan gọi họ là đôi đẹp nhất đêm nay. Cô nhắn cho ai đó một dòng, xem ra tối nay hot rồi đó, và người ấy nhanh chóng trả lời, không sao, chỉ cần em ổn. Cô mỉm cười, trái tim khẽ mềm lại. Trong khoảnh khắc ấy, cô biết rằng dù mạng xã hội có ồn ào thế nào, riêng giữa họ vẫn là một thế giới bình yên chỉ có hai người hiểu. Trong khi mọi người cãi nhau xem họ có hẹn hò hay không, viết tiểu luận phân tích từng ánh mắt từng cử chỉ, thì Hứa Khải đã yên tâm chìm vào giấc ngủ sau khi chắc chắn rằng người anh quan tâm nhất cũng đã về nhà an toàn. Còn Đàm Tùng Vận thì nằm trên giường, nghĩ đến buổi tối ấm áp ấy, nghĩ đến tiếng cười của anh, đến cách anh chỉnh khăn quàng cho cô mỉm cười, một nụ cười đẹp như đang giấu một bí mật. Không ai biết buổi tối ấy chỉ là một buổi ăn đơn giản hay là một dấu mốc cho một điều gì đó lớn hơn, nhưng dân mạng đã nhìn thấy ánh mắt họ dành cho nhau không phải ánh mắt của hai người xa lạ, nụ cười của họ dành cho nhau không phải nụ cười xã giao. Một bữa tối, hai người và một thành phố rộng lớn, nhưng họ lại trông như thế giới chỉ còn lại đúng mình họ. Có thể họ chưa muốn công khai, có thể họ còn nhiều điều phải cân nhắc, nhưng ai cũng ngầm hiểu rằng nếu đã cùng nhau ăn tối một cách tự nhiên như vậy thì trái tim của họ đã chạm vào nhau từ lâu rồi. Và dù ngày mai truyền thông có viết gì, dân mạng vẫn sẽ nhớ mãi khoảnh khắc ấy, khoảnh khắc Hứa Khải chỉnh chiếc khăn quàng cho Đàm Tùng Vận, nhẹ nhàng như đang chăm sóc người mà anh yêu thương nhất. Sáng hôm sau, cả showbiz rúng động, nhưng hai người vẫn im lặng kỳ lạ. Sáng hôm sau, trong khi mọi trang tin lớn nhỏ đều đăng cùng một tiêu đề kiểu như Hứa Khải Đàm Tùng Vận vừa đi ăn tối đã lập tức chiếm hot search toàn quốc, khoảnh khắc chỉnh khăn gây bão mạng, phòng làm việc giữ im lặng lạ lùng, phải chăng đang có gì, thì chủ nhân của câu chuyện hai người khiến dư luận đứng ngồi không yên lại im lặng một cách cố ý. Hứa Khải vẫn đến phim trường như thường lệ, thậm chí còn mang tâm trạng rất tốt. Anh bước xuống xe, trợ lý còn chưa kịp nhắc nhở thì anh đã lên tiếng, không cần che, fan họ cũng không có ý gì đâu. Đó là lần đầu tiên anh chủ động nói vậy. Trợ lý đứng hình mất vài giây, rồi hiểu ra, anh đang vui. Còn Đàm Tùng Vận, cô có lịch làm việc ở một buổi chụp hình. Khi xuất hiện, cô mặc váy trắng đơn giản, tóc buộc gọn gàng, khuôn mặt nhẹ nhàng, nhưng đôi mắt long lanh hơn mọi ngày. Nhiếp ảnh gia trêu, tối qua chắc vui lắm ha. Cô khựng lại nửa giây, rồi bật cười, nụ cười mềm như kẹo bông. Không có đâu, nhưng vành tay cô đỏ lên rất nhanh. Tất nhiên, cả ekip đều nhìn thấy. Khoảng 3 giờ chiều, một fan đứng đợi trước studio đăng được video 3 giây. Hứa Khải xuất hiện ở nơi Đàm Tùng Vận đang chụp hình. Không đi cùng ekip, không thông báo trước, không có lịch trình, anh chỉ đơn giản là xuất hiện. Dù video rất ngắn nhưng dân mạng lập tức xem đi xem lại đến mòn điện thoại. Hứa Khải bước từ hành lang đến, tay cầm một ly nước nóng. Người quay video run tay vì quá kích động. Anh dừng trước cửa studio, hỏi nhỏ ai đó, Tùng Vận đã chụp xong chưa? Anh ấy mang nước cho cô ấy. Tôi chết mất, tung tích anh rõ ràng là không có lịch ở đây. Đây là gì vậy? Có phải anh đang chủ động gặp cô ấy? Đồ uống còn nóng nữa kìa. Anh tự mua cho cô ấy à? Hashtag thằng Hứa Khải mang nước khô Đàm Tùng Vận ngay lập tức lên trending. Ekip của Đàm Tùng Vận cũng hoảng nhẹ, nhưng cô thì không. Khi bước ra và thấy anh đứng đó, ánh mắt cô khựng lại. Không ngạc nhiên, không hoảng hốt, chỉ là mềm xuống. Anh đưa ly nước, giọng trầm thấp, uống chút đi, trời chuyển lạnh rồi. Cô cầm lấy, khóe miệng cong cong. Anh đến đây làm gì? Anh đáp rất tự nhiên, như thế đó là điều hiển nhiên nhất thế giới. Tại muốn gặp em. Và thế là dân mạng chính thức bùng nổ lần hai. Sự việc lan nhanh đến mức các nhà đài lớn cũng nhập cuộc. Nhưng điều khiến tất cả ngỡ ngàng là hai phòng làm việc vẫn giữ im lặng, không phủ nhận, không giải thích, không hướng dẫn truyền thông. Chính sự im lặng này càng khiến dân mạng mất ngủ. Fan chia làm nhiều phe vui mừng, họ xứng đôi quá trời, mau công khai đi. Phe lo lắng, sợ scandal ảnh hưởng sự nghiệp hai người. Phe phân tích chuyên sâu, khoảng cách giữa họ trong video là 72 cm, khoảng cách người thân mật. Và tất nhiên, vẫn có vài người phản đối, nhưng bị cộng đồng fan đông đảo quét sạch trong 24 giờ. Trên mạng, người ta bắt đầu gọi họ là cặp đôi bữa tối định mệnh, hai đại thần có sức công phá mạng xã hội mạnh nhất năm. Hin couple không thể chối cãi. Hôm ấy trời lạnh hơn mọi ngày, studio gió lùa mạnh, Đàm Tùng Vận kéo vội áo khoác nhưng cổ áo không đứng đúng vị trí. Cô loay hoay chỉnh, nhưng không được. Và rồi, Hứa Khải lại tiến đến từ phía sau, nhẹ nhàng nâng cổ áo lên giúp cô. Những người xung quanh nhìn thấy nhưng không dám nói. Giữa hai người họ có một thứ không khí rất lạ, vừa thân mật, vừa ý tứ, vừa khó phủ nhận. Cô nói nhỏ, người ta đang nhìn đó. Anh mỉm cười, không hề rời tay. Kệ họ. Cô cười nhẹ, anh không sợ đồn ra nữa à? Anh chỉnh xong áo, nhìn thẳng vào mắt cô. Thật ra, em nghĩ anh sợ sao? Cô im lặng, anh cũng im lặng, nhưng chỉ cần nhìn nhau là đủ hiểu. Dường như cả hai đều cảm nhận được đây không còn là tin đồn vô căn cứ, đây là thứ tình cảm đang dần trở nên thật. Tối cùng ngày, một fan tình cờ chụp được cảnh xe của Hứa Khải chạy theo xe của Đàm Tùng Vận trên đường về. Không sát nhau đến mức đáng nghi, nhưng đủ để thấy rằng anh đang giữ khoảng cách an toàn và đang hộ tống cô về nhà.
Dân mạng hét lên bảo không hẹn hò nữa thì AI tin anh đang đưa cô về một cách tinh tế kia. Đây là kiểu chăm sóc âm thầm của người đàn ông đang thực sự thích một người. Và điều khiến mọi người càng kích động hơn khi xe cô rẽ vào khu căn hộ, xe anh dừng lại chờ vài giây, đợi đèn giao thông, đợi cô vào an toàn, rồi anh mới quay đầu xe rời đi. Đêm hôm đó, khi cả thành phố đã chìm vào yên lặng, Đàm Tùng Vận mở điện thoại. Tin nhắn đầu tiên hiện lên: Hứa Khải về nhà rồi chứ? Cô trả lời: rồi, cảm ơn anh. Vài giây sau, tin nhắn thứ hai đến: hôm nay ồn ào quá, em có mệt không? Cô ngừng lại một chút, rồi trả lời: hơi chút thôi. Và rồi anh gửi dòng cuối cùng: không sao, chỉ cần em không thấy khó xử, anh cũng không ngại. Tim cô khẽ run, sau một lúc do dự, cô gõ một câu: anh không hối hận chứ? Bên kia trả lời rất nhanh, như thể anh đã chờ câu hỏi này rất lâu. Anh chỉ hối hận là không gặp em sớm hơn. Đêm hôm đó, Đàm Tùng Vận ôm điện thoại, trái tim mềm đến mức không chịu nổi. Không ai biết họ đang nhắn gì, không ai biết họ đã nói đến đâu, nhưng có một điều rõ ràng, tin đồn đã không còn là tin đồn nữa.